Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài kỳ này á, tôi sẽ mang đến cho các bạn một cái chủ đề mà tôi nghĩ là khá nhiều người trong các bạn đang gặp vấn đề với nó. Đó là cái cách làm như thế nào để có thể ngủ ngon hơn và ngủ dễ hơn. Và đặc biệt cái kinh nghiệm này nó đến từ một người đã từng trải qua một cái giai đoạn khó ngủ, thậm chí là mất ngủ. Đó là tôi chứ ai nữa nha. Và tôi cũng thú thiệt với các bạn luôn, bản chất cuộc sống của tôi á, ngay từ đầu không phải là một cái người mà dễ mất ngủ đâu. Nói thiệt các bạn, hồi xưa tôi nằm xuống một phát là tôi thẳng lưng tới sáng luôn, ngủ ngon ơ à. Nhưng mà cuộc sống này, những gì mình có tự nhiên một giai đoạn nào đó nó mất đi. Tự nhiên tới một cái lúc nào đó căng thẳng nhiều lên, stress nhiều lên, áp lực nhiều lên, xung đột nhiều lên, lo toan nhiều hơn. Tất cả những cái thứ đó nó đẩy mình vào một cái trạng thái tự nhiên mình mất đi cái giấc ngủ ngon các bạn. Tôi nghĩ là nhiều người trong các bạn cảm nhận và đồng cảm được với cái này. Có những đêm tôi nói thiệt các bạn, tôi nằm mà lăn qua lăn lại, lăn tới lăn lui, lăn hoài luôn, mà nó cũng không ngủ được, phải nói rất là tức, rất là mệt mỏi. Tại vì các bạn biết mà, thiếu ngủ nó làm cho sáng ngày hôm sau của mình nó thức dậy nó rất là mệt. Nó mệt vô cùng luôn. Và cái ngày hôm đó coi như vứt đi. Tại vì không làm nổi cái gì cả, không suy nghĩ được cái gì cả. Mà cái tình trạng này nó kéo dài hoài. Tôi nói thiệt các bạn, thành công kiểu gì? Cái thể trạng như thế mà kéo dài hoài á, mình không thể nào mà nghĩ ra được một cái gì đó hay ho để có thể vươn lên. Nói chi xa tới thành công, gần như là thành công là xa vời luôn các bạn. Nên thành ra tôi rất hiểu cái cảm giác đó. Và tôi rất là quyết tâm trong cái giai đoạn đó, tôi phải đi kiếm một cái phương pháp nào đó để có thể giải quyết cái tình trạng của mình. Vì để dài nó rất là mệt. Thì tôi cũng thử nhiều cách các bạn. Thử cách này không được thì thử cách kia không được thì thử cách nọ. Nói chung là cũng khá là khoai, cũng khá là nhức não. Nhưng mà đương nhiên các bạn, khi mà mình kiên trì á, thì chắc chắn sẽ có những cách phù hợp với mình. Thì vì lý do đó, trong cái bài này tôi sẽ chỉ các bạn 2 cách mà tôi đã thử và có những hiệu quả nhất định và đáng kể trong cái việc cải thiện cái giấc ngủ của tôi nha. Và đương nhiên là xung quanh chúng ta, tôi nghĩ là cũng sẽ có khá nhiều người đang lâm vào cái cảnh mà tối nằm lăn qua lăn lại hoài không ngủ được giống như tôi hồi đó. Thì nếu mà các bạn biết ai như vậy á, tôi rất mong các bạn sẽ gửi cái bài này cho họ xem ha, để hy vọng giúp cho họ được một cái phần nào đó. Các bạn không cần phải share công khai ở trên Facebook cá nhân của các bạn đâu. Không cần phải làm như vậy để mà tôi có nhiều view đâu. Các bạn chỉ cần gửi cho họ một cái tin nhắn Messenger hay là Zalo thôi, để cho họ thử những cái cách này. Biết đâu đấy nó có thể thay đổi được cái chất lượng giấc ngủ của họ theo cái hướng tốt lên. Thì như vậy là cũng quá hạnh phúc rồi ha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào cái phương pháp đầu tiên để có thể ngủ ngon và ngủ dễ hơn. Đó là cái gì đây? Xin mời các bạn cùng bước vào các bạn nha. Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang đến với cái phương pháp đầu tiên để có thể ngủ ngon hơn và ngủ sâu hơn nha. Cái phương pháp này đặc biệt dành cho những người muốn ngủ ngon hơn, vì nó sẽ tác động rất là sâu tới cái chất lượng giấc ngủ của chúng ta. Vậy thì cái phương pháp này là gì? Cái tên của nó bao gồm 2 chữ bằng tiếng Anh là gì? Pink noise nha. Pink noise dịch ra tiếng Việt có nghĩa là tiếng ồn màu hồng hoặc là âm thanh màu hồng ha. Đây là những cái dạng âm thanh mà nó sẽ tác động vào chúng ta khi chúng ta đang ngủ, làm cho não của chúng ta đó phản ứng lại với những cái sóng mà cái âm thanh này tạo ra. Và cái kết quả của cái sự phản ứng đó là chúng ta sẽ có một cái giấc ngủ ngon hơn nha. Âm thanh màu hồng á, là những cái âm thanh mà nó ở cái tần số từ 20 Hz cho tới 20.000 Hz. Và cái tính chất đặc biệt nhất của cái âm thanh này đó là sao? Cái độ mạnh của nó đó, nó sẽ giảm khi mà cái tần số nó tăng lên. Đó, đại khái như vậy. Đương nhiên tôi biết là khó hiểu, thì chúng ta cũng chả cần phải hiểu rõ cái này đâu. Cái chúng ta cần biết ở đây á, là trong thực tế có những cái dạng âm thanh mà nó khá là tương đồng với cái âm thanh màu hồng này. Và những cái âm thanh thường ngày tương đồng đó, nó lại có cái giá trị trị liệu và hỗ trợ giấc ngủ rất là tốt. Các bạn có thể thấy những cái tiếng giống như là tiếng mưa rơi là một cái dạng kiểu như âm thanh màu hồng á, hoặc là tiếng sóng biển, tiếng nước chảy, hoặc là cái tiếng trái tim của mình đập á. Đó là những cái mà có thể gọi nôm na là âm thanh màu hồng. Và những cái tiếng này nó sẽ giúp ích cho chất lượng giấc ngủ của chúng ta rất nhiều. Đương nhiên thì tôi không có thể nào nói suông được. Tôi phải cung cấp cho các bạn vài cái thông tin khoa học về cái giá trị của pink noise để cho các bạn thấy là
chúng ta làm theo cái này nó có cơ sở, chứ không phải là làm bậy, không phải là mê tín dị đoan ha. Tại vì bản thân tôi cũng kỹ lắm, nói về những cái vấn đề sức khỏe mà không có những cái thông tin khoa học mà bổ trợ phía sau á thì nó vô nghĩa lắm. Mà ông nội tôi cũng không dám áp dụng những cái phương pháp mà không có kiểm chứng cho cơ thể của mình nữa. Nhiều khi áp dụng tẩu hỏa nhập ma, không phải giỡn nha. Thì cái thông tin đầu tiên về cái giá trị khoa học của cái pink noise này á, nó đến từ một cái nghiên cứu được đăng trên Thư viện Y học Quốc gia Hoa Kỳ. Thì họ đăng vậy: cái tiếng ồn màu hồng á hoàn toàn có cái tác dụng có thể giúp cho giấc ngủ của chúng ta rất ổn định nha. Ổn định chứ không phải là theo kiểu chập chờn, không phải là theo kiểu mà dễ thức giấc giữa chừng. Thì cái tiếng ồn màu hồng này nó làm cho ổn định. Nhưng cũng chưa hết. Trong một cái nghiên cứu khác được đăng ở trên cái trang Frontiers, đây là một cái trang có thể gọi là xuất bản khoa học mở rất là nổi tiếng trên thế giới, thì họ cũng chứng minh cái việc mà sử dụng cái tiếng ồn màu hồng này á, nó giúp cho các bạn nâng cái giấc ngủ sâu lên rất là nhiều. Mà các bạn biết á, giấc ngủ sâu chính là cái thành phần quan trọng nhất của giấc ngủ. Tại vì giấc ngủ sâu nó sẽ giúp các bạn trong cái việc hỗ trợ trí nhớ. Nó sẽ làm cho các bạn nếu ngủ sâu đủ sẽ cảm thấy rất sảng khoái vào buổi sáng. Nó sẽ phục hồi và tái tạo cơ thể của các bạn. Nó sẽ thúc đẩy cái quá trình trao đổi chất và nó gia tăng cái hệ miễn dịch của các bạn. Thành ra cái giấc ngủ sâu rất quan trọng. Thì cái âm thanh màu hồng này nó tác động trực tiếp vào cái giấc ngủ sâu đó, làm cho cái chất lượng ngủ sâu của các bạn được tăng đáng kể. Và đó là một cái giá trị cực kỳ to lớn của pink noise, của cái âm thanh màu hồng này. Nhưng mà chưa hết, tôi tặng các bạn thêm một cái nghiên cứu nữa. Cái nghiên cứu này được đăng ở trên cái tạp chí Time, một trong những tạp chí lớn nhất ở bên Mỹ. Thì họ công bố một cái nghiên cứu nhỏ thôi, nhưng mà cũng nói lên rất là nhiều điều. Họ cho 13 người ở cái độ tuổi trên 60 á, họ cho những người này ngủ và đeo cái tai nghe chuyên dụng, và cái tai nghe đó bật cái âm thanh là pink noise, tiếng ồn màu hồng á. Thì sau khi mà họ thức dậy đó các bạn, những cái người cao tuổi này được kiểm tra về cái trí nhớ. Và thưa quý vị và các bạn, cái kết quả là những người này ngủ sâu hơn rất là nhiều và trí nhớ của họ cũng tốt hơn hẳn. Tức là cái này có giá trị thực tế, giá trị lâm sàng rồi các bạn. Thành ra tại sao mình không sử dụng? Mà nó cũng dễ mà, chỉ cần bật cái tiếng lên, bật những cái âm thanh này lên trong quá trình mình ngủ thôi. Đơn giản như vậy thôi, dạy gì mà không thử. Vậy thì chúng ta sẽ áp dụng cái tiếng ồn màu hồng này, chúng ta sử dụng nó, triển khai nó như thế nào trong giấc ngủ. Thì với bản thân tôi rất là dễ các bạn. Với bản thân tôi á, tôi có sử dụng những cái chương trình nghe nhạc giống như là Spotify. Thì tôi chỉ cần lên Spotify á, tôi gõ cái từ khóa pink noise thì nó sẽ ra rất là nhiều kết quả. Thì các bạn chỉ cần bật cái âm thanh đó lên, các bạn chọn cái chế độ là lặp đi lặp lại và chỉ cần lặp đi lặp lại một bài đó thôi cũng được. Và các bạn bật suốt đêm. Nghe nó mắc cười đúng không các bạn, nhưng mà tôi đã làm y chang như vậy á. Tôi bật nó suốt đêm luôn, ở một cái âm lượng vừa phải. Tôi tưởng đâu là nó tốn pin nhiều lắm các bạn, nhưng mà thực ra tới sáng tôi thấy nó chỉ tốn khoảng 10% pin thôi, nên là nó cũng không ảnh hưởng nhiều. Đừng có bật lớn quá, nhưng mà cũng đừng có bật nhỏ quá, bật vừa đủ nghe thôi. Và các bạn hãy kiên trì. Cái ngày đầu tiên á, tôi áp dụng tôi thấy nó chả hiệu quả gì cả, nhưng mà từ từ làm như tôi quen với cái tiếng đó các bạn. Thành ra cái giấc ngủ sâu của mình nó cứ tăng lên từ từ. Tại vì tôi sử dụng một cái dây đeo, một cái thiết bị đeo có thể kiểm tra được giấc ngủ sâu của mình. Thì mỗi sáng mình thức dậy, mình thấy cái giấc ngủ sâu nó tăng lên được chút, nó vui lắm các bạn nha. Hầu như mọi cái loại dây đeo thông minh bây giờ á, nó đều có tính năng đo giấc ngủ hết. Thì các bạn có thể tham khảo để mà đo cái việc mình ngủ có ngon hay không nha. Nhưng mà phải kiên nhẫn nha. Tôi nói với các bạn rồi, cái ngày đầu tiên bật nghe nó chả có chi nhê gì cả, cũng nản. Nhưng mà mình ráng từ từ thì nó sẽ đỡ. Mình sẽ quen với cái tiếng đó nha. Hoặc là một cái cách khác, bạn có thể tải những cái app ở trên CH Play hoặc là ở trên App Store đó. Các bạn gõ từ khóa pink noise cách ra thì nó cũng sẽ có rất là nhiều app. Sẽ có những cái app miễn phí, sẽ có những cái app trả tiền. Thì thôi tùy các bạn cứ chọn một cái cách nào đó phù hợp với các bạn thôi. Các bạn tải những cái app đó rồi thì họ sẽ cho các bạn nghe thử những cái âm thanh. Nghe thử coi cái âm thanh nào phù hợp với các bạn á. Thì thường là tiếng nước, tiếng lá, tiếng mưa thôi. Thì tôi khoái tiếng mưa thì tôi hay chọn cái tiếng mưa, rồi tôi bật tới bật lui để nghe ha. Đó là cái trường hợp mà chúng ta cài app. Còn một cái trường hợp nữa, các bạn không thích sử dụng những cái chương trình nghe nhạc, các bạn không thích cài app để mà có thể bật mà nghe trong quá trình ngủ, thì các bạn có thể lên YouTube. Cũng có rất nhiều những cái dạng âm thanh như vậy. Các bạn gõ từ khóa là pink noise and heavy rain
thì sẽ có một cái video rất là dài, có cái tiếng mưa, và đặc biệt là cái video đó không có quảng cáo ha. Thì đương nhiên đó cũng là một cái cách thôi, nhưng mà ở trên YouTube á thì nó lại có một cái vấn đề là các bạn phải bật cái màn hình á cho nó mở hoài luôn, đúng không? Thì nó hơi hao pin. Thì tôi vẫn ưu tiên các bạn nên sử dụng hai cái phương pháp đầu, có nghĩa là một là nghe trên những cái chương trình nghe nhạc á, thứ hai là nghe âm thanh này thông qua những cái app á. Thì như vậy nó sẽ tốt hơn, nó sẽ tối ưu hơn cho cái pin của cái điện thoại hay là của cái máy tính bảng của các bạn để mà dễ nghe ha. Ok, đó là cái phương pháp đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái chiêu thứ hai để ngủ ngon hơn, ngủ sâu hơn và sáng thức dậy thoải mái hơn. Thì cái phương pháp thứ hai này là gì? Các bạn cùng chờ nha. Hello các bạn, chúng ta đang đến với cái phương pháp thứ hai để có thể ngủ ngon hơn và ngủ dễ hơn ha. Và cái phương pháp thứ hai này sẽ đặc biệt hiệu quả với những người rất là khó ngủ, những cái người mà ở cái tâm trạng trằn trọc, tức là tối rồi rất muốn ngủ mà ngủ không được. Nó sinh ra một cái sự căng thẳng đó các bạn. Có ai bị cái tình huống đó không? Ví dụ như là ngày mai mình có một cái nhiệm vụ nào đó quan trọng, mình phải dậy sớm. Mình rất muốn dậy vào lúc 6 giờ, 6 rưỡi. Nhưng tối nay trời ơi 12 giờ rồi vẫn trao tráo, 1 giờ rồi vẫn trằn trọc. Cố là đếm số rồi ép bản thân mình phải ngủ, rất muốn ngủ, cuối cùng ngủ không được. Trời ơi là trời, phải nói nó quải chè đậu luôn á. Các bạn có bị những tình huống đó không? Nếu bị thì tôi với bạn bắt tay ha, tại vì chúng ta cùng bị y chang nhau. Bây giờ tôi đố các bạn nè, trong những cái tình huống đó tại sao chúng ta lại không thể ngủ được? Mặc dù chúng ta rất muốn. Thiệt ra lý do nó đơn giản lắm các bạn. Khi mà các bạn ép mình phải ngủ, cái việc ép nó tạo ra một cái áp lực, nó tạo ra một sự căng thẳng. Và chính cái sự căng thẳng đó nó ngăn làm cho chúng ta buồn ngủ. Làm sao bạn có thể ngủ được khi bạn căng thẳng? Không thể, đúng không? Thành ra bí quyết ở đây á, trong những tình huống đó đừng có ép mình phải ngủ. Cái nhiệm vụ tối thượng á là phải làm như thế nào để cái sự căng thẳng đó nó giảm đi. Thì khi mà sự căng thẳng đó thực sự giảm được rồi đó, bạn sẽ đi ngủ một cách rất tự nhiên. Làm ơn nhớ nha, đừng ép mình phải ngủ, vì nó sẽ sinh ra căng thẳng. Nhiệm vụ là hãy giải khuây đi. Kiếm một cái hoạt động giải khuây nào đó, nhẹ nhàng, vừa phải, và tập trung mà giải khuây đi, tự nhiên hết căng thẳng là mình sẽ ngủ được. Đó là bài học rất lớn mà tôi học được trong cái quá trình mất ngủ. Mình có rất nhiều cách giải khuây các bạn, ví dụ như đọc sách đi. Đây là cái cách giải khuây yêu thích của tôi. Bữa nào mà tôi ngủ không được, tôi sẽ không ép mình phải ngủ. Vì có ép cũng không ngủ được, đúng không? Tôi sẽ cầm cái máy đọc sách của tôi có một cái máy Kindle đó các bạn. Nó có cái đèn nền đó, buổi tối đọc rất là dễ. Tôi mở ra, tôi đọc những cái cuốn sách mà tôi yêu thích. Nhưng mà các bạn đặc biệt để ý nha, những cái nội dung mà mình sẽ đọc á, nó nên vừa phải thôi. Bạn đừng có chọn những cái nội dung mà nó quá kích thích, giống như truyện trinh thám á, đừng có đọc những cái đó. Tại vì mình đã mất ngủ rồi mà mình lại đi đọc những thứ quá kích thích, nó làm cho mình tỉnh queo luôn thì không được. Kiếm những cái tản văn, những cái văn học mà nhẹ nhàng vừa đó các bạn. Các bạn cứ đọc đi. Cứ tập trung mà đọc. Và đặc biệt là khi mình đọc, mình giải khuây á, mình đừng có đọc với cái tâm thế là tôi đọc để tôi buồn ngủ, tôi dễ đi ngủ. Bạn không thể nào mà lừa dối bản thân mình được đâu. Tại vì cái não bạn nó khôn lắm. Bạn mà làm như vậy á, bạn còn căng thẳng hơn nữa, vì càng đọc nó càng không buồn ngủ. Cái bí quyết ở đây á, khi mà mình đọc giải khuây những lúc khó ngủ á, hãy tập trung mà đọc đi. Hãy tập trung đọc và thưởng thức, và đừng quan tâm khi nào mình sẽ buồn ngủ. Cứ đọc, cứ enjoy đi. Như vậy nó lại sinh ra một cái cách nhanh nhất để các bạn cảm thấy buồn ngủ. Tôi biết ở đây có nhiều người sẽ suy nghĩ, ủa, đọc sách kiểu đó chừng nào mới ngủ được, đọc hoài sao ngủ? Thì thưa quý vị và các bạn, cái này tôi sẽ chứng minh cho các bạn bằng cái bảng ở trên, để các bạn thấy trong tình huống này, giải khuây cụ thể ở đây là đọc sách á, nó là cái có lợi hơn. Bây giờ các bạn nhìn hai cột ở trên màn hình đi. Cột bên trái ép mình phải ngủ, kết quả là gì? Không ngủ được. Cái cột bên phải đọc sách, kết quả là gì? Cũng không ngủ được. Nhưng cái cột bên trái có căng thẳng không? Có. Cái cột bên phải có căng thẳng không? Không, vì nó có yếu tố giải khuây. Thì cái cột bên phải mới là cái giúp các bạn dễ ngủ hơn, đúng không? Chứ mà ép mình, cái cách bên trái là không phải là thượng sách, đó là hạ sách. Nó tệ, nó dở lắm. Và tôi nói rồi, tôi đã bị cái tình huống đó rồi. Càng ép thì càng không ngủ được. Nó tới sáng luôn các bạn ơi. Nó trao tráo tới sáng luôn, rất là mệt. Còn với những bạn nào mà không có máy đọc sách á, thì cũng không sao hết. Bạn hoàn toàn có thể đọc bằng sách giấy.
Thì bản thân tôi cũng như vậy thôi các bạn. Có nhiều khi tôi chả muốn đọc trên cái màn hình điện tử của cái máy đọc sách á. Tôi muốn đọc trên một cái trang giấy bình thường á, thì tôi vẫn đọc thôi. Nhưng mà cái phòng ngủ của mình tôi sẽ tắt đèn hết. Và tôi có mua một cái đèn đọc sách, nhưng mà đây là cái đèn sạc các bạn. Đây là cái đèn sạc. Nghĩa là mình không cần phải ngồi sát cái ổ điện của cái đèn đọc sách đó để mà đọc. Và nó nhỏ, nó nhẹ hiu à. Tôi có thể cầm cái đèn đọc sách đó và đi bất cứ cái góc phòng nào tôi muốn để mà tôi ngồi tôi đọc cuốn sách. Và thậm chí nếu các bạn chưa có gia đình, các bạn có thể đọc ở trên giường của các bạn cũng được. Còn nếu các bạn có gia đình rồi á, các bạn cứ cầm cái đèn đọc sách đó, đi vào một cái góc phòng nào đó đọc cũng được. Và hãy đọc, hãy enjoy ha. Hãy tận hưởng nó, hãy tập trung vào con chữ, coi như là một cái dịp để các bạn đọc sách cũng được. Cứ đọc đi, đừng có quan tâm khi nào mình sẽ buồn ngủ, cứ đọc đi. Đó là cái cách giải khuây rất tuyệt vời. Và khi mà các bạn thoải mái, thư giãn giải khuây được rồi á, cơn buồn ngủ sẽ tới một cách tự nhiên. Tại vì cái con người mà các bạn phải hiểu rõ cái điều này nè. Cái nhịp sinh học của mình á, buổi tối, một nhịp sinh học bình thường tự nhiên nó sẽ buồn ngủ thôi. Chúng ta sẽ buồn ngủ một cách tự nhiên thôi. Nhưng tại sao không buồn ngủ? Tại cái thằng căng thẳng, đúng không? Thì bạn chỉ cần xóa đi cái thằng căng thẳng đó bằng những hoạt động giải khuây, tự nhiên nó sẽ buồn ngủ nha. Nó khó tin đúng không? Nhưng tôi làm được rồi các bạn ơi. Tôi khẩn nài các bạn hãy làm theo cách đó. Khẩn nài các bạn luôn, thực sự á, các bạn sẽ thấy một cái sự hiệu quả rất tuyệt vời luôn á. Và các bạn lưu ý giùm tôi nha. Hoặc là đọc ở trên máy đọc sách, hoặc là đọc cái sách giấy, chứ mà đừng có đọc ở trên điện thoại. Làm ơn đừng đọc trên điện thoại. Tại vì trên điện thoại á, nó có cái ánh sáng xanh. Cái ánh sáng xanh nó sẽ làm cho cái việc tiết ra cái chất melatonin á, nó bị ngưng trệ, nó bị giảm, thậm chí nó bị ngừng. Mà các bạn biết á, melatonin là cái chất nó giúp cho bạn buồn ngủ. Phải có cái đó bạn mới có cảm giác buồn ngủ. Mà bây giờ bạn mở điện thoại lên bạn đọc sách, ánh sáng xanh nó chiếu thẳng vô mắt của bạn, thì bạn còn đâu cảm giác buồn ngủ nữa. Khó ngủ là đúng nha. Nên làm ơn quăng cái điện thoại đi. Hãy đọc bằng sách giấy hoặc là đọc ở trên máy đọc sách. Thì đó là cách tuyệt vời nhất các bạn nha. Giải khuây bằng cái hoạt động đầu tiên là đọc sách. Với những người nào mà không thích đọc sách thì các bạn có thể chọn những hình thức khác. Ví dụ như là nghe sách nói cũng được, nghe audiobook. Các bạn cứ bật lên và hãy chăm chú mà nghe cái audiobook đó. Hãy chăm chú mà nghe trọn vẹn luôn các bạn. Cái điều tôi cần các bạn là sự chăm chú. Bạn phải chăm chú thì bạn mới có thể hòa mình vào cái nội dung đó và cảm thấy giải khuây được nha. Cứ chăm chú nghe đi, tập trung, thì chút xíu nữa các bạn sẽ cảm thấy lơ mơ rồi bắt đầu nó ngủ ha. Audiobook cũng là một cách, nhưng mà bản thân tôi thì tôi thích sách giấy hơn. Nhưng mà các bạn hạn chế những cái hình thức giống như là xem phim, xem những cái màn hình nó to, nó quá khổ, cái hàm lượng ánh sáng xanh nó quá nhiều, cái bức xạ nó nhiều quá, thậm chí nó sẽ làm cho các bạn mất ngủ nhiều hơn nữa. Nên hãy chọn những cái trò tiêu khiển, những cái trò giải trí nhẹ nhàng và phù hợp nha. Và có một cái điều tôi gọi là cái căng thẳng lớn, tôi phải chỉ các bạn trước để các bạn mắc công áp dụng cái phương pháp này, rồi các bạn cảm thấy thậm chí nó còn stress hơn trước khi áp dụng nữa. Các bạn biết đó là gì không? Đừng có bao giờ hy vọng cái phương pháp này có thể hiệu quả với các bạn trong vòng 1 ngày hay là 2 ngày. No. Đừng có đặt những cái mục tiêu ngắn quá. Tôi sẽ ngủ lại được trong vòng 2 ngày. Chết các bạn ơi. Các bạn mà mất ngủ thường xuyên làm sao có thể chữa liền được. Các bạn nên đặt những cái mục tiêu nó phù hợp. Ví dụ tôi sẽ ngủ lại ngon lành trong vòng 2 tuần. Cho cái mốc nó dài ra chút xíu. Thì có thể là ngày đầu tiên bạn áp dụng, bạn cảm thấy là vẫn rất khuya mới ngủ, thì không sao cả. Ngày hôm sau mình làm theo cách này, mình sẽ cảm thấy tôi ngủ sớm được chút. Ngày hôm sau nữa tôi sẽ ngủ sớm được chút nữa. Riết từ từ nó mới quay trở lại với cái giấc ngủ thông thường. Nên đừng có gây cái áp lực to lớn bắt mình phải ngủ ngon chỉ sau 1-2 ngày. No. Hãy đặt một cái mục tiêu đủ dài để cơ thể của các bạn thích nghi. Thì như vậy bạn sẽ cởi bỏ được rất nhiều áp lực, và không còn áp lực thì mình sẽ ngủ được nha. Đây là cách thứ hai. Ok các bạn, như vậy là tôi đã vừa mang đến cho các bạn 2 cái phương pháp để có thể ngủ ngon hơn, ngủ dễ hơn và ngủ chất lượng hơn. Thực ra thì bản thân tôi còn khoảng 3 cho tới 4 phương pháp nữa để mà có thể hỗ trợ cái việc ngủ ngon và ngủ khỏe hơn. Tuy nhiên thì cái định hướng của tôi thì tôi không muốn cái bài này nó quá dài để cho các bạn xem và bị hoang mang, không biết áp dụng cái nào trước, cái nào sau. Nó quá nhiều lựa chọn thì các bạn chả biết áp dụng cái nào trước hết. Nên tôi sẽ ưu tiên tôi để 2 cái phương pháp này trước ha. Các bạn cứ áp dụng, hãy thử trong vòng khoảng 1-2 tuần, có kết quả gì hay thì quay trở lại và báo cho tôi biết thông qua cái một comment của cái bài này ha.
Tôi rất là mong các bạn sẽ có những cái thành quả hữu ích, những cái thành quả có thể thấy được sau 1-2 tuần áp dụng cái phương pháp này ha. Thì tôi sẽ xem xét trên những cái comment đó. Nếu mà có quá nhiều người áp dụng cái phương pháp này và cảm thấy là vẫn chưa hiệu quả như mong đợi, thì tôi sẽ làm tiếp cái phần thứ 2 của cái bài này để mà tặng các bạn thêm nhiều phương pháp khác ha. Tức là quan trọng nhất là các bạn phải thử, phải cho phép bản thân mình cố gắng trong vòng 1-2 tuần ha, liên tục và theo dõi cái sự biến chuyển của mình. Có thể là bình thường 1 giờ mình ngủ thì sau khi mà áp dụng nó nhích dần dần lên 12 giờ rưỡi, rồi lên 12 giờ, lên từ từ. Thì có cái điều đó thôi là tuyệt vời rồi nha. Và nhớ nha, tôi dặn các bạn, nếu các bạn có bất kỳ một cái sự thay đổi tích cực nào thì nhớ báo cho tôi biết ở cái một comment của bài này các bạn nha. Ok, rồi bài kỳ này tôi xin phép được dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã nghe chương trình này. Bye bye và hẹn gặp lại vào 7 giờ tối thứ Bảy tuần sau cũng trên kênh YouTube của Web 5 ngày các bạn nha.